theo chân chiếc xe công nông 1 khối của anh Động. Chiếc xe công nông 1 khối sẽ chở cát vào cho con voi nhỏ các bạn nhé. Trong văn bản là chiếc máy siêu hítatri 50. Anh Động với 35 kinh nghiệm lái xe công nông trong nghề các bạn nhé. Của chiếc xe ngày hôm nay khá là nhỏ, 592 các bạn nhé. Không phải là trước của em nó. Tốc độ chạy của các tài xế phải nói là cực là tít.
thôi. Ông chạy tít thế. Nhà được xây ở đây rất là to các bạn nhé. Chạy đâu anh? Các bạn ngồi rồi tiếp tục cái cuộc hành trình. Chiếc xe của anh Động phải nói là cực kỳ là sung.